sữa chuối không, mà sữa chuối là sữa gì? Ua ghê. Anh bên kia thấy quen hả? Quen chỗ nào? Đĩ bạn á, đĩ bạn á. Hello anh Thắng. Đĩ bạn em á mọi người, đĩ bạn á. Vụ này ở Thái Nguyên lâu rồi. Đĩ bạn. Em lúc nào mà chẳng cười, em nào mà chẳng vui. Mày bớt coi livestream của tao đi. Hello mọi người. Bạn Ngọc ơi, bạn Ngọc đừng có coi livestream của mình nữa. Tao có kể tao dạy mọi người. Nó là cái app video tên là Ken, đó là nó đó. Ken là nó đó. Dạ. Hello đợi Ray, hello. Khi yêu ai rồi chẳng cần biết bên ngoài nắng to hay là mưa rào. Ghê quá. Em ở cà phê Jenna Phước Tỉnh nha. Anh chị em nào rảnh thì lên đây đi chơi với em. Chị đang ở cà phê Jenna em. Phước Tỉnh. Phước Tỉnh đó, Dì Lan, Phước Tỉnh. Phước Tỉnh là ở Vũng Tàu á. Nghe là muốn like choi liền. Like choi là cái gì anh? Nghe là muốn lại chơi liền phải không? Lại đây. Vợ cả nước luôn hả? Ghê vậy. Trù quơ, từ vợ Tony thành vợ cả nước luôn. Hello bà Ngọc, đang đi uống sinh tố. Nhìn mát mẻ vậy. Mày đừng quay tao nữa. Đi với trai không phải, đĩ bạn thân á, chơi mười mấy năm rồi bà. Làm mai coi hả bà? Đĩ bạn. Đĩ bạn đụng á Tôi nói rồi là đĩ bạn. Bà có hiểu đĩ bạn không? Ở đây có anh nào thích em này không thì anh nào mai. nằm trên không? Có anh nào nằm trên Nó hỏi chị có anh nào nằm trên không, thích không kìa. Gió ù mát quá hả? Mát. I believe I can fly. Đĩ bạn. Anh nằm giữa. Hello bé nè. Anh chơi hai thì đấy. Kìa mày có chơi em nào không kìa? Thế là chúng wifi đúng không? Không là bao nhiêu gì? Nói rồi giờ tiếng trai cho này thôi, anh được chịu không? Anh được chịu để bạn em là wifi cho đẹp. Hello mọi người. Đứa nào hút thuốc? Thằng này hút thuốc á, chứ ai mà hút thuốc? Con làm nên nợ tình chi. Đẹp trai múp nữa. Kìa, anh Vũ kêu mày đẹp trai kìa. Dạ, em cảm ơn anh Vũ nha. Mày có thể gọi anh Vũ là anh Justin. Anh Justin. Em nhìn tóc avatar thấy cũng đẹp trai. Đó mày comment cái cho mọi người biết mày nè, mày comment nhẹ nhẹ cái nè để mọi người này chuẩn bị nó comment Ken một phát nè. Phải nói là đẹp gái. Phải nói là đẹp gái kìa. Ở đây có là nằm áo Ken thấy không? Đó mọi người, Ken là nó đó, Ken là app của nó đó. View cao quá giờ, tự nhiên ra biển ngồi chơi. Ken đẹp gái nè, đó nó tự nhận nó đẹp gái luôn, em không nói cái chi em đâu có nói cái chi đâu. Mày đừng có thả thính nữa, thả thính cha nó bỏ tao qua mày hết giờ. Nằm trên bê thì được, để na cái vậy không à. Nằm trên bê thì được là sao? Chu mọ ghê lắm, chu mọ thả thính nó là đĩ bạn. Đĩ bạn. Mình chưa bao giờ làm đĩ mà nó kêu mình đĩ không à. Thôi nó là đĩ bạn nha. Đĩ bạn. Em nói đi làm đĩ.